Xin chào các em. Bây giờ chúng mình sẽ cùng học bảng chữ cái tiếng Việt nhé. A, A, hòn đá. Á, Á, búp măng. Ớ, Ớ, con sâu. Bờ, Bờ, con bướm. Cờ, Cờ, con cáo. Giờ, Giờ, đôi dép. Đờ, Đờ, cái đinh. E, E, cái kèn. Ê, Ê, con dê. G, G, cái gương. H, H, cái hộp. I, I, con kiến. K, K, con khỉ. L, L, con lừa. M, M, số 1. N, N, số 5. O, O, bóng bay. Ô, Ô, bông hoa. Ơ, Ơ, lá cờ. P, P, bàn phím. Cu, Cu, quả cam. R, R, con rùa. S, S, hoa súng. T, T, con tôm. U, U, cái bút. Ư, Ư, quả dừa. V, V, cái ví. S, S, màu xanh. Y, Y, số 7.